Từ vựng tiếng Nhật N5. Bài 9. わかります. Hiểu, nắm được. あります. Có, sở hữu. 好き. Thích. 嫌い. Ghét, không thích. 上手. Giỏi, khéo. 下手. Kém. 料理. Món ăn, việc nấu ăn. 飲み物. Đồ uống. スポーツ. Thể thao. 野球. Bóng chày. ダンス. Nhảy, khiêu vũ. 音楽. Âm nhạc. 歌. Bài hát. クラシック. Nhạc cổ điển. ジャズ. Nhạc gia. コンサート. Buổi hòa nhạc. カラオケ. Karaoke. Kabuki. Kabuki, một loại ca kịch truyền thống của Nhật. E. Tranh, hội họa. Ji. Chữ. Kanji. Chữ Hán. Hiragana. Chữ Hiragana. Katakana. Chữ Katakana. Romaji. Chữ La Mã. Komakai okane. Tiền lẻ. Chiketto. Vé, xem hòa nhạc, xem phim. Jikan. Thời gian. Yōji. Việc bận, công chuyện. Yakusoku. Cuộc hẹn, lời hứa. Goshūjin. Chồng, dùng khi nói về chồng người khác. Otto, shūjin. Chồng, dùng khi nói về chồng mình. Okusan. Vợ, dùng khi nói về vợ người khác. Tsuma, kanai. Vợ, dùng khi nói về vợ mình. Kodomo. Con cái. Yoku. Tốt, rõ, chỉ mức độ. Đại tài. Đại khái, đại thể. Takusan. Nhiều. Sukoshi. Ít, một ít. Zenzen. Hoàn toàn không. Hayaku. Sớm, nhanh. Kara. Vì. Doushite. Tại sao. Zannen desu ne. Thật đáng tiếc nhỉ, buồn nhỉ. Sumimasen. Xin lỗi. Moshimoshi. Alo. À, cách nói khi đã gặp được đúng người trên điện thoại. Issho ni ikaga desu ka? Anh, chị cùng làm cái gì đó với chúng tôi được không? Chotto. Có lẽ không được rồi. Cách từ chối khéo khi nhận được một lời mời nào đó. Dame desu ka? Không được à. Mata kondo onegai shimasu. Hẹn lần sau. Từ vựng tiếng Nhật N5. Bài 9. わかります. Hiểu, nắm được. あります. Có, sở hữu. 好き. Thích. 嫌い. Ghét, không thích. 上手. Giỏi, khéo. 下手. Kém. 料理. Món ăn, việc nấu ăn. 飲み物. Đồ uống. スポーツ. Thể thao. 野球. Bóng chày. ダンス. Nhảy, khiêu vũ. 音楽. Âm nhạc. 歌. Bài hát. クラシック. Nhạc cổ điển. ジャズ. Nhạc gia. コンサート. Buổi hòa nhạc. カラオケ. Karaoke. Kabuki. Kabuki, một loại ca kịch truyền thống của Nhật. E. Tranh, hội họa. Ji. Chữ. Kanji. Chữ Hán. Hiragana. Chữ Hiragana. Katakana. Chữ Katakana. Romaji. Chữ La Mã. Komakai okane. Tiền lẻ. Chiketto. Vé, xem hòa nhạc, xem phim. Jikan. Thời gian. Yōji. Việc bận, công chuyện. Yakusoku. Cuộc hẹn, lời hứa. Goshūjin. Chồng, dùng khi nói về chồng người khác. Otto, shūjin. Chồng, dùng khi nói về chồng mình. Okusan. Vợ, dùng khi nói về vợ người khác. Tsuma, kanai. Vợ, dùng khi nói về vợ mình. Kodomo. Con cái. Yoku. Tốt, rõ, chỉ mức độ. Đại tài. Đại khái,
đại thể. たくさん. Nhiều. 少し. Ít, một ít. 全然. Hoàn toàn không. 早く. Sớm, nhanh. から. Vì. どうして. Tại sao. 残念ですね. Thật đáng tiếc nhỉ, buồn nhỉ. すみません. Xin lỗi. もしもし. Alo. À. À, cách nói khi đã gặp được đúng người trên điện thoại. 一緒にいかがですか? Anh, chị cùng làm cái gì đó với chúng tôi được không? ちょっと. Có lẽ không được rồi. Cách từ chối khéo khi nhận được một lời mời nào đó. ダメですか? Không được à. また今度お願いします. Hẹn lần sau. Từ vựng tiếng Nhật N5. Bài 9. わかります. Hiểu, nắm được. あります. Có, sở hữu. 好き. Thích. 嫌い. Ghét, không thích. 上手. Giỏi, khéo. 下手. Kém. 料理. Món ăn, việc nấu ăn. 飲み物. Đồ uống. Sports. Thể thao. 野球. Bóng chày. Dance. Nhảy, khiêu vũ. 音楽. Âm nhạc. 歌. Bài hát. Classic. Nhạc cổ điển. Jazz. Nhạc gia. Concert. Buổi hòa nhạc. Karaoke. Karaoke. Kabuki. Kabuki, một loại ca kịch truyền thống của Nhật. E. Tranh, hội họa. Ji. Chữ. Kanji. Chữ Hán. Hiragana. Chữ Hiragana. Katakana. Chữ Katakana. Romaji. Chữ La Mã. Komakai okane. Tiền lẻ. Chiketto. Vé, xem hòa nhạc, xem phim. Jikan. Thời gian. Yoji. Việc bận, công chuyện. Yakusoku. Cuộc hẹn, lời hứa. ご主人. Chồng, dùng khi nói về chồng người khác. Otto, 主人. Chồng, dùng khi nói về chồng mình. Okusan. Vợ, dùng khi nói về vợ người khác. Tsuma, kanai. Vợ, dùng khi nói về vợ mình. Kodomo. Con cái. Yoku. Tốt, rõ, chỉ mức độ. Daitai. Đại khái, đại thể. Takusan. Nhiều. Sukoshi. Ít, một ít. Zenzen. Hoàn toàn không. Hayaku. Sớm, nhanh. Kara. Vì. Doushite. Tại sao. Zannen desu ne. Thật đáng tiếc nhỉ, buồn nhỉ. Sumimasen. Xin lỗi. Moshimoshi. Alo. À. À, cách nói khi đã gặp được đúng người trên điện thoại. 一緒にいかがですか? Anh, chị cùng làm cái gì đó với chúng tôi được không? ちょっと. Có lẽ không được rồi. Cách từ chối khéo khi nhận được một lời mời nào đó. ダメですか? Không được à. また今度お願いします. Hẹn lần sau. Từ vựng tiếng Nhật N5. Bài 9. わかります. Hiểu, nắm được. あります. Có, sở hữu. 好き. Thích. 嫌い. Ghét, không thích. 上手. Giỏi, khéo. 下手. Kém. 料理. Món ăn, việc nấu ăn. 飲み物. Đồ uống. Sports. Thể thao. 野球. Bóng chày. Dance. Nhảy, khiêu vũ. 音楽. Âm nhạc. 歌. Bài hát. Classic. Nhạc cổ điển. Jazz. Nhạc gia. Concert. Buổi hòa nhạc. Karaoke. Karaoke. Kabuki. Kabuki, một loại ca kịch truyền thống của Nhật. E. Tranh, hội họa. Ji. Chữ. Kanji. Chữ Hán.
Hiragana. Chữ hiragana. Katakana. Chữ katakana. Romaji. Chữ La Mã. Komakai okane. Tiền lẻ. Chiketto. Vé, xem hòa nhạc, xem phim. Jikan. Thời gian. Yoji. Việc bận, công chuyện. Yakusoku. Cuộc hẹn, lời hứa. Goshujin. Chồng, dùng khi nói về chồng người khác. Otto, shujin. Chồng, dùng khi nói về chồng mình. Okusan. Vợ, dùng khi nói về vợ người khác. Tsuma, kanai. Vợ, dùng khi nói về vợ mình. Kodomo. Con cái. Yoku. Tốt, rõ, chỉ mức độ. Daitai. Đại khái, đại thể. Takusan. Nhiều. Sukoshi. Ít, một ít. Zenzen. Hoàn toàn không. Hayaku. Sớm, nhanh. Kara. Vì. Doushite. Tại sao. Zannen desu ne. Thật đáng tiếc nhỉ, buồn nhỉ. Sumimasen. Xin lỗi. Moshimoshi. Alo. À. À, cách nói khi đã gặp được đúng người trên điện thoại. Issho ni ikaga desu ka? Anh, chị cùng làm cái gì đó với chúng tôi được không? Chotto. Có lẽ không được rồi. Cách từ chối khéo khi nhận được một lời mời nào đó. Dame desu ka? Không được à. Mata kondo onegai shimasu. Hẹn lần sau. Từ vựng tiếng Nhật N5. Bài 9. Wakarimasu. Hiểu, nắm được. Arimasu. Có, sở hữu. Suki. Thích. Kirai. Ghét, không thích. Jouzu. Giỏi, khéo. Hetta. Kém. Ryori. Món ăn, việc nấu ăn. Nomimono. Đồ uống. Sports. Thể thao. Yakyu. Bóng chày. Dance. Nhảy, khiêu vũ. Ongaku. Âm nhạc. Uta. Bài hát. Classic. Nhạc cổ điển. Jazz. Nhạc gia. Concert. Buổi hòa nhạc. Karaoke. Karaoke. Kabuki. Kabuki, một loại ca kịch truyền thống của Nhật. E. Tranh, hội họa. Ji. Chữ. Kanji. Chữ Hán. Hiragana. Chữ Hiragana. Katakana. Chữ Katakana. Romaji. Chữ La Mã. Komakai okane. Tiền lẻ. Chiketto. Vé, xem hòa nhạc, xem phim. Jikan. Thời gian. Yoji. Việc bận, công chuyện. Yakusoku. Cuộc hẹn, lời hứa. Goshujin. Chồng, dùng khi nói về chồng người khác. Otto, shujin. Chồng, dùng khi nói về chồng mình. Okusan. Vợ, dùng khi nói về vợ người khác. Tsuma, kanai. Vợ, dùng khi nói về vợ mình. Kodomo. Con cái. Yoku. Tốt, rõ, chỉ mức độ. Daitai. Đại khái, đại thể. Takusan. Nhiều. Sukoshi. Ít, một ít. Zenzen. Hoàn toàn không. Hayaku. Sớm, nhanh. Kara. Vì. Doushite. Tại sao. Zannen desu ne. Thật đáng tiếc nhỉ, buồn nhỉ. Sumimasen. Xin lỗi. Moshimoshi. Alo. À. À, cách nói khi đã gặp được đúng người trên điện thoại. Issho ni ikaga desu ka? Anh, chị cùng làm cái gì đó với chúng tôi được không? Chotto. Có lẽ không được rồi. Cách từ chối khéo khi nhận được một lời mời nào đó. Dame desu ka? Không được à. Mata kondo onegai shimasu. Hẹn lần sau. Từ vựng tiếng Nhật N5. Bài 9. Wakarimasu. Hiểu, nắm được. Arimasu. Có, sở hữu. Suki. Thích.
Kirai. Ghét, không thích. Jōzu. Giỏi, khéo. Heta. Kém. Ryōri. Món ăn, việc nấu ăn. Nomimono. Đồ uống. Sports. Thể thao. Yakyū. Bóng chày. Dance. Nhảy, khiêu vũ. Ongaku. Âm nhạc. Uta. Bài hát. Classic. Nhạc cổ điển. Jazz. Nhạc gia. Concert. Buổi hòa nhạc. Karaoke. Karaoke. Kabuki. Kabuki, một loại ca kịch truyền thống của Nhật. E. Tranh, hội họa. Ji. Chữ. Kanji. Chữ Hán. Hiragana. Chữ Hiragana. Katakana. Chữ Katakana. Romaji. Chữ La Mã. Komakai okane. Tiền lẻ. Chiketto. Vé, xem hòa nhạc, xem phim. Jikan. Thời gian. Yōji. Việc bận, công chuyện. Yakusoku. Cuộc hẹn, lời hứa. Goshūjin. Chồng, dùng khi nói về chồng người khác. Otto, shūjin. Chồng, dùng khi nói về chồng mình. Okusan. Vợ, dùng khi nói về vợ người khác. Tsuma, kanai. Vợ, dùng khi nói về vợ mình. Kodomo. Con cái. Yoku. Tốt, rõ, chỉ mức độ. Daitai. Đại khái, đại thể. Takusan. Nhiều. Sukoshi. Ít, một ít. Zenzen. Hoàn toàn không. Hayaku. Sớm, nhanh. Kara. Vì. Doushite. Tại sao. Zannen desu ne. Thật đáng tiếc nhỉ, buồn nhỉ. Sumimasen. Xin lỗi. Moshimoshi. Alo. À. À, cách nói khi đã gặp được đúng người trên điện thoại. Issho ni ikaga desu ka? Anh, chị cùng làm cái gì đó với chúng tôi được không? Chotto. Có lẽ không được rồi. Cách từ chối khéo khi nhận được một lời mời nào đó. Dame desu ka? Không được à. Mata kondo onegai shimasu. Hẹn lần sau. Từ vựng tiếng Nhật N5. Bài 9. Wakarimasu. Hiểu, nắm được. Arimasu. Có, sở hữu. Suki. Thích. Kirai. Ghét, không thích. Jōzu. Giỏi, khéo. Heta. Kém. Ryōri. Món ăn, việc nấu ăn. Nomimono. Đồ uống. Sports. Thể thao. Yakyū. Bóng chày. Dance. Nhảy, khiêu vũ. Ongaku. Âm nhạc. Uta. Bài hát. Classic. Nhạc cổ điển. Jazz. Nhạc gia. Concert. Buổi hòa nhạc. Karaoke. Karaoke. Kabuki. Kabuki, một loại ca kịch truyền thống của Nhật. E. Tranh, hội họa. Ji. Chữ. Kanji. Chữ Hán. Hiragana. Chữ Hiragana. Katakana. Chữ Katakana. Romaji. Chữ La Mã. Komakai okane. Tiền lẻ. Chiketto. Vé, xem hòa nhạc, xem phim. Jikan. Thời gian. Yōji. Việc bận, công chuyện. Yakusoku. Cuộc hẹn, lời hứa. Goshūjin. Chồng, dùng khi nói về chồng người khác. Otto, shūjin. Chồng, dùng khi nói về chồng mình. Okusan. Vợ, dùng khi nói về vợ người khác. Tsuma, kanai. Vợ, dùng khi nói về vợ mình. Kodomo. Con cái. Yoku. Tốt, rõ, chỉ mức độ. Daitai. Đại khái, đại thể. Takusan. Nhiều. Sukoshi. Ít, một ít. Zenzen. Hoàn toàn không. Hayaku. Sớm, nhanh. Kara.
Vì. どうして? Tại sao? 残念ですね。Thật đáng tiếc nhỉ, buồn nhỉ. すみません。Xin lỗi. もしもし。Alo. À. À, cách nói khi đã gặp được đúng người trên điện thoại. 一緒にいかがですか? Anh, chị cùng làm cái gì đó với chúng tôi được không? ちょっと。Có lẽ không được rồi. Cách từ chối khéo khi nhận được một lời mời nào đó. ダメですか? Không được à. また今度お願いします。Hẹn lần sau. Từ vững tiếng Nhật N5. Bài 9. わかります。Hiểu, nắm được. あります。Có, sở hữu. 好き。Thích. 嫌い。Ghét, không thích. 上手。Giỏi, khéo. 下手。Kém. 料理。Món ăn, việc nấu ăn. 飲み物。Đồ uống. スポーツ。Thể thao. 野球。Bóng chày. ダンス。Nhảy, khiêu vũ. 音楽。Âm nhạc. 歌。Bài hát. クラシック。Nhạc cổ điển. ジャズ。Nhạc gia. コンサート。Buổi hòa nhạc. カラオケ。Karaoke.歌舞伎。Kabuki, một loại ca kịch truyền thống của Nhật. E. Tranh, hội họa. Ji. Chữ. Kanji. Chữ Hán. Hiragana. Chữ Hiragana. Katakana. Chữ Katakana. Roma ji. Chữ La Mã. Komakai okane. Tiền lẻ. Chiketto. Vé, xem hòa nhạc, xem phim. Jikan. Thời gian. Yōji. Việc bận, công chuyện. Yakusoku. Cuộc hẹn, lời hứa. Goshūjin. Chồng, dùng khi nói về chồng người khác. Otto, shūjin. Chồng, dùng khi nói về chồng mình. Okusan. Vợ, dùng khi nói về vợ người khác. Tsuma, kanai. Vợ, dùng khi nói về vợ mình. Kodomo. Con cái. Yoku. Tốt, rõ, chỉ mức độ. Đại tài. Đại khái, đại thể. Taksan. Nhiều. Skoshi. Ít, một ít. Zenzen. Hoàn toàn không. Hayaku. Sớm, nhanh. Kara. Vì. Doushite. Tại sao? Zannen desu ne. Thật đáng tiếc nhỉ, buồn nhỉ. Sumimasen. Xin lỗi. もしもし. Alo. À. À, cách nói khi đã gặp được đúng người trên điện thoại. 一緒にいかがですか? Anh, chị cùng làm cái gì đó với chúng tôi được không? ちょっと. Có lẽ không được rồi. Cách từ chối khéo khi nhận được một lời mời nào đó. ダメですか? Không được à. また今度お願いします. Hẹn lần sau.Từ vững tiếng Nhật N5. Bài 9. わかります. Hiểu, nắm được. あります. Có, sở hữu. 好き. Thích. 嫌い. Ghét, không thích. 上手. Giỏi, khéo. 下手. Kém. 料理. Món ăn, việc nấu ăn. 飲み物. Đồ uống. スポーツ.Thể thao. 野球. Bóng chày. ダンス. Nhảy, khiêu vũ. 音楽. Âm nhạc. 歌. Bài hát. クラシック. Nhạc cổ điển. ジャズ. Nhạc gia. コンサート. Buổi hòa nhạc. カラオケ. Karaoke. カブキ. Kabuki, một loại ca kịch truyền thống của Nhật.E. Tranh, hội họa. Ji. Chữ. Kanji. Chữ Hán. Hiragana. Chữ Hiragana. Katakana. Chữ Katakana. Roma ji. Chữ La Mã. Komakai okane. Tiền lẻ. Chiketto.
vé, xem hòa nhạc, xem phim. 時間 Thời gian. 4時 Việc bận, công chuyện. 約束 Cuộc hẹn, lời hứa. ご主人 Chồng, dùng khi nói về chồng người khác. 夫主人 Chồng, dùng khi nói về chồng mình. 奥さん Vợ, dùng khi nói về vợ người khác. 妻家内 Vợ, dùng khi nói về vợ mình. 子供 Con cái. よく Tốt, rõ, chỉ mức độ. 大体 Đại khái, đại thể. たくさん Nhiều. 少し Ít, một ít. 全然 Hoàn toàn không. 早く Sớm, nhanh. から Vì. どうして Tại sao. 残念ですね Thật đáng tiếc nhỉ, buồn nhỉ. すみません Xin lỗi. もしもし Alo. あ cách nói khi đã gặp được đúng người trên điện thoại. 一緒にいかがですか Anh, chỉ cùng làm cái gì đó với chúng tôi được không? ちょっと Có lẽ không được rồi. Cách từ chối khéo khi nhận được một lời mời nào đó. ダメですか Không được à. また今度お願いします. Hẹn lần sau. Từ vựng tiếng Nhật N5. Bài 9. わかります. Hiểu, nắm được. あります. Có, sở hữu. 好き. Thích. 嫌い. Ghét, không thích. 上手. Giỏi, khéo. 下手. Kém. 料理. Món ăn, việc nấu ăn. 飲み物. Đồ uống. Sports. Thể thao. 野球. Bóng chày. Dance. Nhảy, khiêu vũ. 音楽. Âm nhạc. 歌. Bài hát. Classic. Nhạc cổ điển. Jazz. Nhạc gia. Concert. Buổi hòa nhạc. Karaoke. Karaoke. Kabuki. Kabuki, một loại ca kịch truyền thống của Nhật. E. Tranh, hội họa. Ji. Chữ. Kanji. Chữ Hán. Hiragana. Chữ Hiragana. Katakana. Chữ Katakana. Romaji. Chữ La Mã. Komakai okane. Tiền lẻ. Chiketto. Vé, xem hòa nhạc, xem phim. 時間. Thời gian. 4時. Việc bận, công chuyện. 約束. Cuộc hẹn, lời hứa. ご主人. Chồng, dùng khi nói về chồng người khác. 夫主人. Chồng, dùng khi nói về chồng mình. 奥さん. Vợ, dùng khi nói về vợ người khác. 妻家内. Vợ, dùng khi nói về vợ mình. 子供. Con cái. よく. Tốt, rõ, chỉ mức độ. 大体. Đại khái, đại thể. たくさん. Nhiều. 少し. Ít, một ít. 全然. Hoàn toàn không. 早く. Sớm, nhanh. から. Vì. どうして. Tại sao. 残念ですね Thật đáng tiếc nhỉ, buồn nhỉ. すみません Xin lỗi. もしもし Alo. あ cách nói khi đã gặp được đúng người trên điện thoại. 一緒にいかがですか Anh, chỉ cùng làm cái gì đó với chúng tôi được không? ちょっと Có lẽ không được rồi. Cách từ chối khéo khi nhận được một lời mời nào đó. ダメですか Không được à. また今度お願いします. Hẹn lần sau. Từ vựng tiếng Nhật N5. Bài 9. わかります. Hiểu, nắm được. あります. Có, sở hữu. 好き. Thích. 嫌い. Ghét, không thích. 上手. Giỏi, khéo. 下手. Kém. 料理. Món ăn, việc nấu ăn. 飲み物. Đồ uống.
Sports. Thể thao. 野球. Bóng chày. Dance. Nhảy, khiêu vũ. 音楽. Âm nhạc. 歌. Bài hát. Classic. Nhạc cổ điển. Jazz. Nhạc gia. Concert. Buổi hòa nhạc. Karaoke. Karaoke. Kabuki. Kabuki, một loại ca kịch truyền thống của Nhật. E. Tranh, hội họa. Ji. Chữ. Kanji. Chữ Hán. Hiragana. Chữ Hiragana. Katakana. Chữ Katakana. Romaji. Chữ La Mã. Komakai okane. Tiền lẻ. Chiketto. Vé, xem hòa nhạc, xem phim. Jikan. Thời gian. Yōji. Việc bận, công chuyện. Yakusoku. Cuộc hẹn, lời hứa. Goshūjin. Chồng, dùng khi nói về chồng người khác. Otto, shūjin. Chồng, dùng khi nói về chồng mình. Okusan. Vợ, dùng khi nói về vợ người khác. Tsuma, kanai. Vợ, dùng khi nói về vợ mình. Kodomo. Con cái. Yoku. Tốt, rõ, chỉ mức độ. Daitai. Đại khái, đại thể. Takusan. Nhiều. Sukoshi. Ít, một ít. Zenzen. Hoàn toàn không. Hayaku. Sớm, nhanh. Kara. Vì. Doushite. Tại sao. Zannen desu ne. Thật đáng tiếc nhỉ, buồn nhỉ. Sumimasen. Xin lỗi. Moshimoshi. Alo. À. À, cách nói khi đã gặp được đúng người trên điện thoại. Issho ni ikaga desu ka. Anh, chị cùng làm cái gì đó với chúng tôi được không? Chotto. Có lẽ không được rồi. Cách từ chối khéo khi nhận được một lời mời nào đó. Dame desu ka. Không được à. Mata kondo onegai shimasu. Hẹn lần sau. Từ vựng tiếng Nhật N5. Bài 9. Wakarimasu. Hiểu, nắm được. Arimasu. Có, sở hữu. Suki. Thích. Kirai. Ghét, không thích. Jōzu. Giỏi, khéo. Heta. Kém. Ryōri. Món ăn, việc nấu ăn. Nomimono. Đồ uống. Sports. Thể thao. Yakyu. Bóng chày. Dance. Nhảy, khiêu vũ. Ongaku. Âm nhạc. Uta. Bài hát. Classic. Nhạc cổ điển. Jazz. Nhạc gia. Concert. Buổi hòa nhạc. Karaoke. Karaoke. Kabuki. Kabuki, một loại ca kịch truyền thống của Nhật. E. Tranh, hội họa. Ji. Chữ. Kanji. Chữ Hán. Hiragana. Chữ Hiragana. Katakana. Chữ Katakana. Romaji. Chữ La Mã. Komakai okane. Tiền lẻ. Chiketto. Vé, xem hòa nhạc, xem phim. Jikan. Thời gian. Yōji. Việc bận, công chuyện. Yakusoku. Cuộc hẹn, lời hứa. Goshūjin. Chồng, dùng khi nói về chồng người khác. Otto, shūjin. Chồng, dùng khi nói về chồng mình. Okusan. Vợ, dùng khi nói về vợ người khác. Tsuma, kanai. Vợ, dùng khi nói về vợ mình. Kodomo. Con cái. Yoku. Tốt, rõ, chỉ mức độ. Daitai. Đại khái, đại thể. Takusan. Nhiều. Sukoshi. Ít, một ít. Zenzen. Hoàn toàn không. Hayaku. Sớm, nhanh. Kara. Vì. Doushite. Tại sao. Zannen desu ne. Thật đáng tiếc nhỉ, buồn nhỉ. Sumimasen. Xin lỗi. Moshimoshi. Alo.
À. À, cách nói khi đã gặp được đúng người trên điện thoại. 一緒にいかがですか? Anh, chị cùng làm cái gì đó với chúng tôi được không? ちょっと. Có lẽ không được rồi. Cách từ chối khéo khi nhận được một lời mời nào đó. ダメですか? Không được à. また今度お願いします. Hẹn lần sau. Từ vựng tiếng Nhật N5. Bài 9. わかります. Hiểu, nắm được. あります. Có, sở hữu. 好き. Thích. 嫌い. Ghét, không thích. 上手. Giỏi, khéo. 下手. Kém. 料理. Món ăn, việc nấu ăn. 飲み物. Đồ uống. Sports. Thể thao. 野球. Bóng chày. Dance. Nhảy, khiêu vũ. 音楽. Âm nhạc. 歌. Bài hát. Classic. Nhạc cổ điển. Jazz. Nhạc gia. Concert. Buổi hòa nhạc. Karaoke. Karaoke. Kabuki. Kabuki, một loại ca kịch truyền thống của Nhật. E. Tranh, hội họa. Ji. Chữ. Kanji. Chữ Hán. Hiragana. Chữ Hiragana. Katakana. Chữ Katakana. Romaji. Chữ La Mã. Komakai okane. Tiền lẻ. Chiketto. Vé, xem hòa nhạc, xem phim. Jikan. Thời gian. Yoji. Việc bận, công chuyện. Yakusoku. Cuộc hẹn, lời hứa. Goshujin. Chồng, dùng khi nói về chồng người khác. Otto, shujin. Chồng, dùng khi nói về chồng mình. Oksan. Vợ, dùng khi nói về vợ người khác. Tsuma, kanai. Vợ, dùng khi nói về vợ mình. Kodomo. Con cái. Yoku. Tốt, rõ, chỉ mức độ. Daitai. Đại khái, đại thể. Takusan. Nhiều. Sukoshi. Ít, một ít. Zenzen. Hoàn toàn không. Hayaku. Sớm, nhanh. Kara. Vì. Doushite. Tại sao. Zannen desu ne. Thật đáng tiếc nhỉ, buồn nhỉ. Sumimasen. Xin lỗi. Moshimoshi. Alo. À. À, cách nói khi đã gặp được đúng người trên điện thoại. 一緒にいかがですか? Anh, chị cùng làm cái gì đó với chúng tôi được không? ちょっと. Có lẽ không được rồi. Cách từ chối khéo khi nhận được một lời mời nào đó. ダメですか? Không được à. また今度お願いします. Hẹn lần sau. Từ vựng tiếng Nhật N5. Bài 9. わかります. Hiểu, nắm được. あります. Có, sở hữu. 好き. Thích. 嫌い. Ghét, không thích. 上手. Giỏi, khéo. 下手. Kém. 料理. Món ăn, việc nấu ăn. 飲み物. Đồ uống. Sports. Thể thao. 野球. Bóng chày. Dance. Nhảy, khiêu vũ. 音楽. Âm nhạc. 歌. Bài hát. Classic. Nhạc cổ điển. Jazz. Nhạc gia. Concert. Buổi hòa nhạc. Karaoke. Karaoke. Kabuki. Kabuki, một loại ca kịch truyền thống của Nhật. E. Tranh, hội họa. Ji. Chữ. Kanji. Chữ Hán. Hiragana. Chữ Hiragana. Katakana. Chữ Katakana. Romaji. Chữ La Mã. Komakai okane. Tiền lẻ. Chiketto. Vé, xem hòa nhạc, xem phim. Jikan. Thời gian. Yoji. Việc bận, công chuyện. Yakusoku. Cuộc hẹn, lời hứa. Goshujin.
chồng, dùng khi nói về chồng người khác. Otto, 主人. Chồng, dùng khi nói về chồng mình. Okusan. Vợ, dùng khi nói về vợ người khác. Tsuma, kanai. Vợ, dùng khi nói về vợ mình. Kodomo. Con cái. Yoku. Tốt, rõ, chỉ mức độ. Daitai. Đại khái, đại thể. Takusan. Nhiều. Sukoshi. Ít, một ít. Zenzen. Hoàn toàn không. Hayaku. Sớm, nhanh. Kara. Vì. Doushite. Tại sao. Zannen desu ne. Thật đáng tiếc nhỉ, buồn nhỉ. Sumimasen. Xin lỗi. Moshimoshi. Alo. À. À, cách nói khi đã gặp được đúng người trên điện thoại. Issho ni ikaga desu ka? Anh, chị cùng làm cái gì đó với chúng tôi được không? Chotto. Có lẽ không được rồi. Cách từ chối khéo khi nhận được một lời mời nào đó. Dame desu ka? Không được à. Mata kondo onegai shimasu. Hẹn lần sau. Từ vựng tiếng Nhật N5. Bài 9. Wakarimasu. Hiểu, nắm được. Arimasu. Có, sở hữu. Suki. Thích. Kirai. Ghét, không thích. Jouzu. Giỏi, khéo. Heta. Kém. Ryori. Món ăn, việc nấu ăn. Nomimono. Đồ uống. Sports. Thể thao. Yakyu. Bóng chày. Dance. Nhảy, khiêu vũ. Ongaku. Âm nhạc. Uta. Bài hát. Classic. Nhạc cổ điển. Jazz. Nhạc gia. Concert. Buổi hòa nhạc. Karaoke. Karaoke. Kabuki. Kabuki, một loại ca kịch truyền thống của Nhật. E. Tranh, hội họa. Ji. Chữ. Kanji. Chữ Hán. Hiragana. Chữ Hiragana. Katakana. Chữ Katakana. Romaji. Chữ La Mã. Komakai okane. Tiền lẻ. Chiketto. Vé, xem hòa nhạc, xem phim. Jikan. Thời gian. Yoji. Việc bận, công chuyện. Yakusoku. Cuộc hẹn, lời hứa. Go shujin. Chồng, dùng khi nói về chồng người khác. Otto, shujin. Chồng, dùng khi nói về chồng mình. Okusan. Vợ, dùng khi nói về vợ người khác. Tsuma, kanai. Vợ, dùng khi nói về vợ mình. Kodomo. Con cái. Yoku. Tốt, rõ, chỉ mức độ. Daitai. Đại khái, đại thể. Takusan. Nhiều. Sukoshi. Ít, một ít. Zenzen. Hoàn toàn không. Hayaku. Sớm, nhanh. Kara. Vì. Doushite. Tại sao. Zannen desu ne. Thật đáng tiếc nhỉ, buồn nhỉ. Sumimasen. Xin lỗi. Moshimoshi. Alo. À. À, cách nói khi đã gặp được đúng người trên điện thoại. Issho ni ikaga desu ka? Anh, chị cùng làm cái gì đó với chúng tôi được không? Chotto. Có lẽ không được rồi. Cách từ chối khéo khi nhận được một lời mời nào đó. Dame desu ka? Không được à. Mata kondo onegai shimasu. Hẹn lần sau. Từ vựng tiếng Nhật N5. Bài 9. Wakarimasu. Hiểu, nắm được. Arimasu. Có, sở hữu. Suki. Thích. Kirai. Ghét, không thích. Jouzu. Giỏi, khéo. Heta. Kém. Ryori. Món ăn, việc nấu ăn. Nomimono. Đồ uống. Sports. Thể thao. Yakyu. Bóng chày. Dance. Nhảy, khiêu vũ. Ongaku. Âm nhạc. Uta. Bài hát.
Classic. Nhạc cổ điển. Jazz. Nhạc gia. Concert. Buổi hòa nhạc. Karaoke. Karaoke. Kabuki. Kabuki, một loại ca kịch truyền thống của Nhật. E. Tranh, hội họa. Ji. Chữ. Kanji. Chữ Hán. Hiragana. Chữ Hiragana. Katakana. Chữ Katakana. Roma ji. Chữ La Mã. Komakai okane. Tiền lẻ. Chiketto. Vé, xem hòa nhạc, xem phim. Jikan. Thời gian. Yoji. Việc bận, công chuyện. Yakusoku. Cuộc hẹn, lời hứa. Goshujin. Chồng, dùng khi nói về chồng người khác. Otto, shujin. Chồng, dùng khi nói về chồng mình. Okusan. Vợ, dùng khi nói về vợ người khác. Tsuma, kanai. Vợ, dùng khi nói về vợ mình. Kodomo. Con cái. Yoku. Tốt, rõ, chỉ mức độ. Daitai. Đại khái, đại thể. Takusan. Nhiều. Sukoshi. Ít, một ít. Zenzen. Hoàn toàn không. Hayaku. Sớm, nhanh. Kara. Vì. Doushite. Tại sao. Zannen desu ne. Thật đáng tiếc nhỉ, buồn nhỉ. Sumimasen. Xin lỗi. Moshimoshi. Alo. À. À, cách nói khi đã gặp được đúng người trên điện thoại. Issho ni ikaga desu ka? Anh, chị cùng làm cái gì đó với chúng tôi được không? Chotto. Có lẽ không được rồi. Cách từ chối khéo khi nhận được một lời mời nào đó. Dame desu ka? Không được à. Mata kondo onegai shimasu. Hẹn lần sau. Từ vựng tiếng Nhật N5. Bài 9. Wakarimasu. Hiểu, nắm được. Arimasu. Có, sở hữu. Suki. Thích. Kirai. Ghét, không thích. Jouzu. Giỏi, khéo. Heta. Kém. Ryori. Món ăn, việc nấu ăn. Nomimono. Đồ uống. Sports. Thể thao. Yakyu. Bóng chày. Dance. Nhảy, khiêu vũ. Ongaku. Âm nhạc. Uta. Bài hát. Classic. Nhạc cổ điển. Jazz. Nhạc gia. Concert. Buổi hòa nhạc. Karaoke. Karaoke. Kabuki. Kabuki, một loại ca kịch truyền thống của Nhật. E. Tranh, hội họa. Ji. Chữ. Kanji. Chữ Hán. Hiragana. Chữ Hiragana. Katakana. Chữ Katakana. Roma ji. Chữ La Mã. Komakai okane. Tiền lẻ. Chiketto. Vé, xem hòa nhạc, xem phim. Jikan. Thời gian. Yoji. Việc bận, công chuyện. Yakusoku. Cuộc hẹn, lời hứa. Goshujin. Chồng, dùng khi nói về chồng người khác. Otto, shujin. Chồng, dùng khi nói về chồng mình. Okusan. Vợ, dùng khi nói về vợ người khác. Tsuma, kanai. Vợ, dùng khi nói về vợ mình. Kodomo. Con cái. Yoku. Tốt, rõ, chỉ mức độ. Daitai. Đại khái, đại thể. Takusan. Nhiều. Sukoshi. Ít, một ít. Zenzen. Hoàn toàn không. Hayaku. Sớm, nhanh. Kara. Vì. Doushite. Tại sao. Zannen desu ne. Thật đáng tiếc nhỉ, buồn nhỉ. Sumimasen. Xin lỗi. Moshimoshi. Alo. À. À, cách nói khi đã gặp được đúng người trên điện thoại. Issho ni ikaga desu ka? Anh, chị cùng làm cái gì đó với chúng tôi được không? Chotto. Có lẽ không được rồi.
cách từ chối khéo khi nhận được một lời mời nào đó. Dame desu ka? Không được à. Mata kondo onegai shimasu. Hẹn lần sau. Từ vựng tiếng Nhật N5. Bài 9. Wakarimasu. Hiểu, nắm được. Arimasu. Có, sở hữu. Suki. Thích. Kirai. Ghét, không thích. Jouzu. Giỏi, khéo. Heta. Kém. Ryori. Món ăn, việc nấu ăn. Nomimono. Đồ uống. Sports. Thể thao. Yakyu. Bóng chày. Dance. Nhảy, khiêu vũ. Ongaku. Âm nhạc. Uta. Bài hát. Classic. Nhạc cổ điển. Jazz. Nhạc gia. Concert. Buổi hòa nhạc. Karaoke. Karaoke. Kabuki. Kabuki, một loại ca kịch truyền thống của Nhật. E. Tranh, hội họa. Ji. Chữ. Kanji. Chữ Hán. Hiragana. Chữ Hiragana. Katakana. Chữ Katakana. Romaji. Chữ La Mã. Komakai okane. Tiền lẻ. Chiketto. Vé, xem hòa nhạc, xem phim. Jikan. Thời gian. Yoji. Việc bận, công chuyện. Yakusoku. Cuộc hẹn, lời hứa. Goshujin. Chồng, dùng khi nói về chồng người khác. Otto, shujin. Chồng, dùng khi nói về chồng mình. Okusan. Vợ, dùng khi nói về vợ người khác. Tsuma, kanai. Vợ, dùng khi nói về vợ mình. Kodomo. Con cái. Yoku. Tốt, rõ, chỉ mức độ. Daitai. Đại khái, đại thể. Takusan. Nhiều. Sukoshi. Ít, một ít. Zenzen. Hoàn toàn không. Hayaku. Sớm, nhanh. Kara. Vì. Doushite. Tại sao. Zannen desu ne. Thật đáng tiếc nhỉ, buồn nhỉ. Sumimasen. Xin lỗi. Moshimoshi. Alo. À. À, cách nói khi đã gặp được đúng người trên điện thoại. Issho ni ikaga desu ka? Anh, chị cùng làm cái gì đó với chúng tôi được không? Chotto. Có lẽ không được rồi. Cách từ chối khéo khi nhận được một lời mời nào đó. Dame desu ka? Không được à. Mata kondo onegai shimasu. Hẹn lần sau.